Nồi canh chua của má. Ngày xưa, nhà tôi nghèo lắm. Đến bữa ăn gia đình thường quây quần bên mâm cơm đạm bạc. Không có người ăn trước người ăn sau. Nếu như vậy, thức ăn sẽ không đủ cho cả gia đình 10 người con. Có một thông lệ ngầm là mỗi tháng phải nấu 2 lần canh chua. Đó là ngày ba tôi lãnh lương. Mỗi lần nghe ba tôi nói với má: "Bà ơi, mai nấu canh chua nghe bà." Dường như đêm đó tôi không ngủ được. Thử hỏi một thằng con trai còn non và xanh, vừa tròn 15 tuổi, ngày mai xách giỏ léo đéo đi chợ với má, thì ôi thôi, còn có danh gì với núi sông nữa. Vào chợ, má lựa chọn tỉ mỉ. Cá phải là cá còn sống, rau phải tươi ngon, trái me không được già hay non quá. Bạc hà mới cắt phải còn mổ, lấy móng tay bấm vào phải xốp. Gần 1 tiếng đồng hồ đi chợ, nguyên liệu nồi canh chua hoàn tất. Việc mua nguyên liệu má đã cẩn thận, thì công đoạn nấu nồi canh chua còn công phu hơn nữa. Để cạo lớp nhớt trên mình con cá hú, phải là nước sôi vừa reo. Sau đó chà cá cắt ra từng khứa bằng nhau, để vào rổ cho ráo nước. Không được để trên đĩa cá đọng nước sẽ không ngon. Trái me cạo sạch và dầm me bên ngoài lấy nước chua. Tuyệt đối không dầm me trong nồi canh chua. Khóm và các rau khác xắt ra đều để thứ tự trong rổ. Nghe tiếng xe đi làm về của ba tôi ngoài cửa, má tôi mới bắt đầu nấu nồi canh chua. Má nói nồi canh chua không được nấu sớm hay trễ quá, sẽ mất đi mùi vị của nồi canh chua, giống như trái cây chín tới, khi ăn mới cảm nhận được cái ngon của nó. Tôi không quên được tiếng húp xì sụp, những giọt mồ hôi chảy dài của anh em tôi bên mâm cơm, bởi vị ngon của tô canh chua. "Bà nấu ngon quá", ba tôi khen. Nhìn chồng và các con ăn, tôi thấy gương mặt má tôi hạnh phúc và mãn nguyện. Có lần má tôi hỏi: "Theo con, nguyên liệu nào quan trọng nhất của nồi canh chua?" Tôi liền đáp: "Cá, me, bạc hà phải không má?" Má từ tốn nói: "Nếu chỉ có cá, me, bạc hà là nguyên liệu nấu chính để quyết định nồi canh chua ngon, theo má như vậy là chưa đủ. Con thử nghĩ, nếu canh chua thiếu chút ớt hay hành ngò giá thì hương vị của canh chua như thế nào?" Tuy những nguyên liệu đó không sánh được với những nguyên liệu khác, nhưng nó là yếu tố quan trọng làm kết dính những mùi vị khác để hình thành nồi canh chua ngon. Những điều má tôi nói giúp tôi hiểu ra được nhiều vấn đề, trong đó có việc học của tôi. Trong lớp, tôi chỉ giỏi toán lý hóa, sinh ngữ, còn những môn khác tôi không cho là quan trọng. Từ dạo đó tôi ít đi chơi, chăm học hơn những môn kém. Đi học về tôi phụ giúp má nhiều hơn, và việc học của tôi tiến bộ. Từ đó tôi thường suy tư nhiều hơn. Như hôm qua, tôi tìm cái cắt móng tay cả buổi mà không thấy, vì tuần trước tôi còn thấy ở trên ghế nhưng không đem cất, đến khi cần lại không tìm thấy. Tôi nghĩ trong cuộc sống có những vật bình thường ở cạnh mình không gìn giữ trân trọng, khi cần nó đã thất lạc hay bị mất đi, làm mình tiếc nuối không nguôi. 3 năm sau, vào một chiều mưa muộn,
Má tôi đã bỏ anh em tôi ra đi mãi mãi. Tạo hóa rất công bằng và oan nghiệt. Tạo hóa ban tặng cho tôi một người mẹ, để tôi sống trong yêu thương, giận hờn, vòi vĩnh. Và tạo hóa đòi lại người mẹ của tôi, chưa cho anh em tôi đủ trưởng thành để được báo hiếu. Ngày má mất, gia đình tôi ít tiếng đùa vui, anh em tự chăm sóc cho nhau. Đi học về tôi nấu nướng chính cho gia đình. Riêng ba tôi tóc bạc nhiều, ít nói và trầm mặc. Có những lần tôi chợt thức giấc nửa đêm, thấy ba ngồi ngoài sân, nhìn vào cõi xa xăm. Tôi biết ba tôi đang nhớ má lắm. Ba thật cô đơn như chết nửa tâm hồn. Tháng năm dần qua, anh em tôi ra đời làm việc. Người thành đạt, người công chức, người giáo viên, cuộc sống ổn định. Riêng tôi, hành trang ra đời là nồi canh chua của má. Cái nồi canh chua dân miền Nam ai cũng nấu được, chỉ khác nhau sự nêm nếm. Tùy theo khẩu vị mọi người, khi ăn xong chỉ khen ngon hay dở mà thôi. Nồi canh chua của má cũng dung dị như bao nồi canh chua khác. Nhưng với tôi, nồi canh chua của má lại có triết lý dạy cho tôi biết tận dụng trong cuộc sống và ngộ ra được nhiều điều. Ở công ty, tôi biết coi trọng chị nấu bếp, anh lái xe, người bảo vệ. Tôi không coi tôi là một khúc cá, me và bạc hà để quyết định nồi canh chua. Chính họ ngò, ớt, hành là những nguyên liệu quan trọng kết dính để phát triển công ty, và tôi đã thành công. Với con tôi là người cha, người bạn, người thầy và là cả người em nữa. Mọi người tin tôi không? Bố ơi, tắm con. Yes sir. Tôi thành công ở xã hội. Tôi vận dụng được kinh nghiệm nồi canh chua của má trong cuộc sống. Được má chỉ dẫn phương thức nấu, nhưng tôi chưa bao giờ nấu được nồi canh chua ngon như má tôi. Nhân ngày họp mặt, anh em đề nghị tôi nấu nồi canh chua. Tôi tận dụng mọi kỹ năng của mình để hoàn thành nồi canh chua thật to đãi các anh em. Đang ăn cơm, tôi thấy mọi người ăn trầm ngâm và đăm chiêu. Đến khi đứa út thốt lên một câu: ăn canh chua làm em nhớ má. Từng đôi đũa để chậm chậm xuống bàn. Mọi người từ từ đứng dậy, không nói với nhau lời nào. Tôi biết anh em đang hoài niệm lại ngày má còn sống bên tuổi ấu thơ của chúng tôi. Nồi canh chua của tôi nhạt nhẽo. Nồi canh chua tôi nấu dư thừa của người có tiền. Còn má tôi phải đi từ đầu chợ đến cuối chợ trả giá, mua con cá vừa phải, xin thêm người bán cọng ngò, trái ớt, vì túi tiền eo hẹp. Nồi canh chua của má tự tay làm, có pha mồ hôi và nước mắt vì khói củi cay xè. Canh chua của tôi vừa ăn có nhạc du dương, còn canh chua của má chỉ có mồ hôi và tiếng xì sụp, đũa muỗng lanh canh của 10 đứa con đang đói. Canh chua của má tràn ngập thương yêu, có sự đợi chờ chồng và các con về trong hạnh phúc đầy mãn nguyện. Còn canh chua của tôi thì mau chóng, no nê và thừa thãi. Má tôi luôn luôn là người ăn sau cùng. Có lần nghe thằng út nói lại với tôi: má mút lại những cái xương cá của anh em mình đó anh. Em hỏi má quay đi chỗ khác và nói: tụi con ăn phí quá. Đây là bài học có lẽ tôi không bao giờ quên cho đến khi xuôi tay nhắm mắt. Nếu tôi được một điều ước, tôi sẽ ước má tôi sống lại để anh em tôi được phụng dưỡng má. Dù tạo hóa có lấy đi bao nhiêu tuổi thọ của tôi cho điều ước đó,
tôi cũng vui vẻ chấp nhận. Mãi được ôm má vào lòng và gọi 2 tiếng: má ơi.